Nếu bạn nghĩ từ này đọc là Phuket thì bạn nhất định phải xem bài này. Vì mình sẽ chỉ bạn cách phát âm chính xác hai âm này trong tiếng Thái Lan. Mặc dù ưu điểm của việc tự học tiếng Thái online đó là bạn sẽ tìm được nhiều nguồn tài liệu học, nhưng không phải tài liệu học nào cũng chính xác. Đặc biệt nếu nguồn dạy học tiếng Thái mà bạn đang theo học, phiên âm tiếng Việt và phát âm các từ này là xạ phái, Bắc Phòn, Phuket, thì bạn không nên tiếp tục học theo nguồn tài liệu đó, vì đó là cách phát âm sai nha. Những tài liệu viết phiên âm sai sẽ làm cho bạn phát âm sai, nhưng mà nếu tài liệu viết đúng mà người tự học hiểu sai ý nghĩa của phiên âm thì cũng sẽ dẫn đến việc phát âm sai. Nguyên nhân khiến bạn bị nhầm lẫn có thể là do âm thứ nhất này được phiên âm trong tiếng Anh bằng chữ P hoặc là PH, cho nên nhiều bạn thường lầm tưởng âm này phát âm giống như âm P hoặc âm phờ của tiếng Việt. Nhưng thật ra cách đọc của nó hoàn toàn khác với âm P hoặc âm phờ của tiếng Việt. Âm này có hai cách phiên âm trong tiếng Việt là chữ phờ với dấu phẩy ở trên đầu hoặc là chữ p với dấu phẩy ở trên đầu. Còn hai chữ cái này mới được đọc bằng âm phờ. Âm phờ được phiên âm trong tiếng Anh bằng chữ F và nó được phiên âm trong tiếng Việt bằng chữ phờ. Cách hiệu quả nhất để tránh nhầm lẫn đó là mình đã thay đổi cách viết phiên âm từ chữ phờ thành chữ F. Tiếp theo, điểm khác biệt của hai âm này đó là khi phát âm âm phờ hay còn gọi là âm F thì phần không khí ở bên trong miệng sẽ được đẩy mạnh ra ngoài thông qua các kẽ răng. Còn âm phờ được phiên âm bằng chữ phờ có phẩy thì được chú trọng vào phần bật môi và không khí sẽ được đẩy mạnh ra ngoài thông qua khoảng trống giữa hai môi. Cụ thể, cách để phát âm đúng âm phờ đó là: thứ nhất, trước khi phát âm, hãy dùng miệng hấp một lượng không khí vừa đủ và giữ lượng không khí đó bên trong vòm miệng. Bước 2, cuộn môi vào trong. Bước 3, ngay khi phát âm hãy đẩy thật nhanh lượng không khí ở bên trong vòm miệng ra ngoài. Âm thanh khi bạn phát âm đúng âm này là phờ, phờ, phờ. Vì vậy từ này không đọc là Phuket mà phải đọc là Phuket, Phuket. Từ này không đọc là xạ phái mà phải đọc là xạ phái, xạ phái. Từ này không đọc là Phắc Phòn mà phải đọc là Hắc Phòn, Hắc Phòn. Chữ cái này đọc là Thỏ Phưng, Phưng nghĩa là con ong. Chữ cái này đọc là Pho Pan, Pan có nghĩa là cái khay có chân hình trụ. Và chữ cái này đọc là Pho Sẩm Phâu, Sẩm Phâu có nghĩa là thuyền buồm. Tiếp theo là cách phân biệt chữ cái Phỏ Phưng và Pho Pan dành cho những bạn thích học tiếng Thái bằng cách liên tưởng hình ảnh. Đó là các bạn có thể hình dung chữ cái Pho Pan là một cái khay đặc biệt, phần ở dưới là chân trụ thẳng đứng và phía trên bên trái có một cái khoen tròn, giúp chúng ta dễ dàng cầm cái khay này bằng tay trái. Phỏ Phưng thì có hình dạng giống như một con ong bị bỏ vào bên trong của một cái chai nhựa. Chữ cái Pho Sẩm Phâu có cách viết gần giống như chữ cái co cày. Đầu tiên, chúng ta sẽ vẽ một vòng tròn nhỏ ngược chiều kim đồng hồ và sau đó chúng ta chỉ cần lặp lại các bước giống như khi viết chữ cái co cày. Hai chữ cái tượng trưng cho âm phờ hay còn gọi là âm F, đó là phỏ phả và pho phanh. Phả nghĩa là cái nắp và phanh nghĩa là cái răng. Vòng tròn nhỏ của phỏ phả và phỏ phưng ngược hướng với pho phanh và pho pan. Các bạn nhớ lưu ý hướng của vòng tròn nhỏ khi viết các chữ cái này nha. Ngoài ra, chữ cái phỏ phả có cách viết gần giống như chữ cái phỏ phưng. Chữ cái pho phanh thì
thì có cách viết tương tự như chữ cái pho pan. Chúng ta chỉ cần kéo dài nét cuối cùng cao hơn phần vòng tròn là được. 5 chữ cái này, khi nó là phụ âm đầu thì nó sẽ được đọc là p và phờ. Nhưng khi chúng đứng ở vị trí phụ âm cuối thì chúng được đọc như phụ âm cuối âm p của tiếng Việt. Tụi mình cùng luyện đọc các từ vựng phổ biến có chứa 5 chữ cái này nha. Phỉ, phỉ, phạt, phạt, hạc, hạc, pho, pho, phen, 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 pu khẩu, pu khẩu, phách thá na, phách tha na, phí, phí thá pan, phí phí tha pan, Pap, Pap. Các bạn nhớ nhấn đăng ký kênh nha. Hẹn gặp lại bạn ở bài học tiếp theo.